Kính chào quý khán giả của đài CBN TV trên băng tầng 14.5. Trong chương trình Người Việt trên đất Mỹ của tuần này, chúng tôi xin kính chúc quý vị và gia đình một ngày thật an lành và hạnh phúc. Và ngày hôm nay trong phòng thu hình chúng tôi vẫn tiếp tục với một cái đề tài rất là hấp dẫn trong cộng đồng của chúng ta. Đó là ADU, tức là xây căn nhà phụ của trong thành phố Garden Grove. Và hai vị khách chúng tôi mời trở lại tiếp theo chương trình, đó là ông Lee và cô Maria trong Planning Department của thành phố Garden Grove. Thank you so much, Mr. Lee and Miss Maria, for coming back to the talk show today with a very, very hot topic, and like everybody want to know more of all the rule, the guideline, the regulation of the ADU. So thank you. Would you like to say a few words to the audience? Thank you for having us, and we hope we can answer any questions you may have. Thank you. Yeah, we're happy to be here again to share more information with your audience. Dạ vâng, trong cái đề tài mà ADU của tuần này thì chúng tôi tiếp tục thảo luận về những cái giấy tờ hợp lệ khi mà quý vị quyết định xây cất ADU. Thì chúng ta sẽ nói về những cái giấy phép trình tự để mà khi mà quý vị làm đơn để xây căn nhà phụ. So let's walk a little process of the application process. I know last time we only touched the base of it, so let's go into more detail of the application process. Let's walk from the beginning. If a constituent interested in the ADU, what would the first thing you recommend them to start? So sometimes it's a great start. It's a good start, so everything goes smoothly, right? Right. So the first step, we will recommend that they contact the planning division. Okay. So they could call us, they could email us, but contact us to get a copy of the development standard. So that's very important, so that the project that's designed is designed to code. So that's the first step. We're available by phone or by email at planning@ggcity.org. Once they get the development standards, we encourage the applicant to submit or email us a copy of the proposed floor plan, the site plan, floor plan, and also elevations, so we can review it and make sure that it complies with the zoning code requirements. And that's very important because we want the plans to be submitted that comply with code to minimize any comments that come from the city in terms of revisions. Okay. And then yes, chúng tôi đặt câu hỏi là khi mà quý vị quyết định là sẽ xây căn nhà phụ, cái điều đầu tiên mà rất cần thiết để chúng ta có một cái khởi sự bắt đầu tốt đó là gì? Thì cô Maria trong thành phố Garden Grove nói là cái đầu tiên giúp cho cả hai đó là quý vị liên lạc trực tiếp với Planning Department của thành phố Garden Grove để mà biết được cái development standard, tức là cái đòi hỏi và cái đòi hỏi để mà xây cất cũng giống như là cái site plan, tức là phải có một cái kế hoạch là trong cái khu đất đó làm cái gì, và cái floor plan, tức là cái căn nhà sẽ xây cái gì. Another question, the question follow that question is, when you say you recommend the constituent contact the planning department, is the constituent contact themselves, or would you recommend the contractor who represent the constituent call you? Which one is better process? we would recommend that the designer or architect contacts the city. There are many times when the contractor or developer architect would request that their client contact the city, which is fine as well. But it's important just to get a hold of the development standards from the beginning, so that whatever project is designed to code. I see. Chúng tôi đặt một cái câu hỏi là khi mà cô Maria nói là liên lạc trực tiếp với Planning Department ngay từ ban đầu thì cái câu hỏi chúng tôi đặt là cái người chủ nhà sẽ là cái người gọi hay là cái người đại diện người chủ nhà, tức là một là người xây cất, hai là cái người mà kiến trúc sư, người mà vẽ sơ đồ. Thì cô Maria nói là cái Planning Department muốn là cái người mà vẽ sơ đồ hay là cái người kiến trúc sư đại diện cho thân chủ liên lạc với thành phố, tại vì nếu như vậy thì mình mới biết thêm là những cái chi tiết đòi hỏi cần thiết để mà bắt đầu mở hồ sơ xây căn nhà. That's thank you. And when you talk about the design and architect, a lot the resident, when they want to build something, right? They usually contact straight the
contractor, not the architect. And the contractor probably could play both roles, right? So in that case, which one is actually preferable? Because some people actually ask me, is there any recommendation for architect? Is there any recommendation from contractor that the city wants? So that's why. I think from our end, we want the client or the resident to select someone who's competent, who's able to draw the plans and get the plans submitted to the city that comply with the building code. So that could be hiring a contractor, a designer, or an architect. All three would be able to provide plans to the city that comply with the code. But I think it's very important for the residents to get references from the contractors, designers, or even architects, just to make sure that they're reputable and are able to submit plans to the city that complies with the code. Right. And I think what I would add to that is, I think would be very important for the property owner to also contact the city, especially the building department, to find out what regulations they have as far as hiring these people and what to look for. Oh, that's a good Because what you don't want to do is be easily taken advantage of. So you want to make sure you should be aware and educate yourself as well. So. That's a good idea. Chúng tôi hỏi là cái đòi hỏi của thành phố, thí dụ như cái người đại diện cho thân chủ để liên lạc thành phố, ví dụ như người kiến trúc sư hay người designer, thì cái nào cái đó cái thành phố có coi như là có cái tốt cho người thân chủ hay không, thì cô Maria nó miễn sao những cái người kiến trúc sư đó có khả năng và biết những cái điều lệ luật lệ của thành phố đòi hỏi cũng như luật lệ xây cất thì rất là được. Nhưng mà cái quan trọng mà khi chúng tôi đặt câu hỏi với cô Maria với ông Lee là liệu thành phố có những cái website hay những cái tin tức mà biết là cái người kiến trúc sư đó có thể giới thiệu người kiến trúc sư đó cho cư dân hay không. Thì thành phố không có, nhưng mà ông Lee cũng đề nghị là những người dân cư mà trước khi xây nhà và trước khi có quyết định mướn một người nào đại diện cho mình kiến trúc sư thì nên liên lạc thẳng thành phố để mình biết thêm những cái chi tiết để mình có thể tìm một người kiến trúc sư giỏi, biết cách để tìm được kiến trúc sư giỏi để mà vẽ cái sơ đồ trong nhà mình đúng theo cái đòi hỏi của thành phố. Tại vì quý vị cũng biết là có nhiều người kiến trúc sư tự cho mình là kiến trúc sư hay gì nhưng mà không biết nhiều về luật lệ, cho nên nếu mà quý vị đồng hương của chúng ta là chủ căn nhà mà trước khi quyết định mướn người nào đó thì cũng muốn biết thêm là những cái điều kiện đòi hỏi để mình tìm người cho đúng khi mà làm những cái dự án như thế này. I did told the audience or the viewers said that just like your recommendations is to contact the city to find out what the standard guide to looking for, so when they actually hiring the architect, they kind of know what to review on the resume and find a legitimate contractor, because I know there's a lot of scam out there. Yes, yeah, and we don't want to see anybody taken advantage of. So I think it's very important for a property owner to do that and to do their homework. Okay, so that's the first step. Now we go to the second step. The second step is to comply with the zoning, right? So what's the process of complying with the zoning? Maria? The process of complying with the zoning would be the first step. So once the plans are completed by the designer, at least a preliminary sketch, have the viewer submit to the planning division, email us the plans, and we'll have our planners review the plans to make sure it complies with the setbacks, make sure it complies with the lot coverage if applicable. So our role as planners is to assist the property owners so that their plans move smoothly through the process. And how long usually when they submit for that step? Yeah, so for planning the courtesy review, it takes about 3 days. 3 days. Three days to get a response back from the city. And our planners are constantly reviewing their emails. Okay. So we are responding to all the customers' inquiries that we receive. Dạ vâng. Chúng tôi hỏi là cái bước kế tiếp sau khi quý vị đã tìm được người architect và làm cái bản vẽ theo đó và submit cho cái planning thì cái bước kế tiếp là gì? Thì bước kế tiếp là planning department sẽ coi theo cái bản vẽ đó những cái đòi hỏi từ khoảng cách bao xa cho tới những cái đòi hỏi chi tiết. Sau khi đó thì sẽ coi như review và approve cái giai đoạn đó. Thì cái giai đoạn đó là
chúng tôi hỏi là mất bao nhiêu thời gian, thì cô Maria nói là mất trong vòng 3 ngày để mà review cái process, để mà coi theo cái bản vẽ đó và chấp nhận cái bước đầu tiên. Và sau đó nhân viên thành phố sẽ liên lạc thân chủ bằng email để mà cho biết là approve. We can go to one more step before we go to a commercial break. Is then what happened after that? Do you want to? So after we reviewed it, okay, and then all the applications, there's a ADU application that you can download online. Then what we do is then that's submitted, once we okay it, then that's submitted to the building department. And so from there, then our building department takes over to review it for the structural plans. Sau cái bản vẽ đó được chấp nhận rồi á, thì cái bước kế tiếp là bên planning department sẽ chuyển nguyên cái bản vẽ chấp thuận đó qua cho cái building code, và cái building code sẽ bắt đầu làm cái công việc với thân chủ trong suốt cái quá trình căn nhà xây cất. Thì đó là một trong ba cái bước mà quý vị cần phải đi theo, và do planning department, tức là ông Lee và cô Maria đang đại diện planning department, và nếu quý vị có những thắc mắc về những cái câu hỏi thì nên luôn luôn liên lạc với planning department. It's very simple process as far as I see, but very tedious. It seems like it can be very daunting, especially if you're not used to it, but that's what staff is here for, is to kind of at least help you through the process to make it somewhat easy. Yes, and I'd like to add that we do have all the forms available online. So if anybody has any questions about the forms, they could give us a call. But we're always available to answer any questions. Cô Maria, nếu quý vị có gì thắc mắc hay cái gì cứ liên lạc với thành phố, và những cái đơn điền luôn là nằm trên mạng, quý vị có thể coi trên mạng, tức là ggcd.org, vào cái đó để mà lấy những cái đơn. Thank you so much for continuing provide information to the audience, and we're looking forward to see you more in the next comment show. You're Would you welcome. say a few words? Thank you. You're welcome. Thank you for having us. Thank you. Và xin quý vị đừng rời không án ảnh, chúng tôi sẽ trở lại sau một vài thông tin thương mại.